Giấu mẹ vào còn mẹ vào sau cũng được. Không đi mua dây rồi. Cái cầu vừa mẹ. Hai mươi đúng không? Cái tô vít vào đây đâu nhỉ? Cái kia cũng để ghế kìa. Hả? Để ghế. Ghế? Kia lấy rồi à? Nó để ý. Anh vừa để đây mà.